Xin chào, Sen giữa đồng bưng đây. Có ai muốn nghe một câu chuyện nhỏ mà có thể thay đổi cách nghĩ không? Nào, cùng Sen bắt đầu nhé. Có một sự thật mà đôi khi chúng ta lãng quên. Bên cạnh những vị Phật linh thiêng trong kinh sách, tôi đến đây còn có một vị tìm Phật sự khác bình yên, đặc biệt và thầm một lặng khoảnh khắc đã để yêu tĩnh thương tâm. ta bằng cả cuộc đời mình. Vị Phật ấy chính là cha mẹ bạn. Tôi từng chứng kiến không ít người thành kính quỳ dưới tôi đã chân quên Phật, mất những vị đôi mắt thánh nhắm sống ở nghiền, nhà. hai tay chắp trước ngực. Những lời nguyện cầu thì thầm, hòa quyện vào không gian mờ ảo khói hương. Họ tìm đến chùa chiền, đền Anh phải đài, hoàn thành nó ngay nhà hôm nay. thờ với lòng thành kính, Không có lý do gì cả. cầu mong bình Tôi an, cần báo cáo sức đó trong vòng khỏe, 1 giờ tới. tài lộc. Và đôi khi Anh ấy rất bận. những giọt nước mắt lăn dài vì tìm thấy sự thanh thản trong tâm hồn. Đó là một niềm tin đẹp, một hành trình tìm về sự an yên mà ai cũng có quyền lựa chọn. Mọi người vui thế này. Nhưng đôi khi, giữa những lời kinh vang vọng, tôi chợt tự hỏi, liệu có bao nhiêu người trong số họ từng cúi đầu bên giường bệnh của mẹ, từng nắm lấy đôi tay gầy guộc của cha và thốt lên câu "Con cảm ơn"? Bao nhiêu người từng nhận ra rằng trong căn nhà nhỏ bé của mình không có tượng Phật dát vàng, không có đèn hoa lung linh, nhưng lại có hai con người thầm lặng đặt cả xin đời lỗi, cầu mẹ nguyện cho ơi. họ. Đó chính là cha mẹ. Phật có thể ngự trên tòa sen, Mẹ được không thờ cần phụng tiền con giữa gửi. khói hương nghi ngút. Mẹ chỉ Nhưng cần Phật con về cũng có nhà thể là thôi. cha, với đôi vai còng nặng gánh lo toan, là mẹ với đôi mắt mờ đục vì những đêm dài trằn trọc. Phật không chỉ là biểu tượng cao sang nơi đền đài, mà còn hiện hữu trong ánh mắt dịu dàng của người mẹ, trong bàn tay chai sạn của người cha. Phật nơi cửa chùa mang lại sự an yên cho tâm hồn, nhưng Phật trong cha mẹ lại ban tặng ta cuộc đời, hình hài và những bài học vô giá thầm lặng. Tôi nhớ đến câu chuyện về một người cha già sống đơn độc trong căn phòng trọ bé nhỏ. Đôi mắt ông mờ đục, nhìn xa xăm vào khoảng không vô định. Khi hỏi về các con, ông khẽ mỉm cười, giọng run run: "À, tụi nó bận lắm, thành đạt rồi, đi xa cả rồi." Tôi hỏi ông có nhớ các con không? Ông gật đầu. Hỏi sao không gọi, ông lại lắc đầu. Thôi, không muốn làm phiền tụi nó. Nhưng tôi biết, đó không phải vì ông không muốn phiền, mà vì ông sợ hãi sự im lặng từ phía bên kia đầu dây. Cha mẹ là thế đó, họ luôn giấu đi những nỗi đau thầm kín, những giọt nước mắt rơi trong đêm và những đêm dài trằn trọc không ngủ. Họ sẵn sàng hy sinh tất cả để con cái được no ấm hạnh phúc, nhưng đổi lại họ thường chỉ nhận về sự lãng quên. Cha mẹ không cần con cái mua nhà cao cửa rộng, không mong tiền bạc mỗi tháng. Họ chỉ cần được nhìn thấy con, nghe giọng con, biết con mình vẫn bình an. Thế nhưng, bao nhiêu người trong chúng ta lại luôn bận rộn với công việc, với bạn bè, với những niềm vui riêng, mà bỏ quên đi hai con người vẫn luôn ngóng đợi ta từng ngày. Ai cũng có quyền tìm đến Phật để cầu an, tìm sự giải thoát hay một chốn nương tựa cho tâm hồn giữa bao sóng gió cuộc đời. Đó là tự do tín ngưỡng của mỗi người, là niềm tin mà không ai có quyền phủ nhận. Nhưng xin bạn đừng quên rằng vị Phật lớn nhất, thiêng liêng nhất của đời bạn vẫn luôn ở đó, trong căn nhà nhỏ, lặng lẽ ngóng đợi bạn từng ngày. Đừng chỉ biết cúi đầu trước tượng Phật, nhưng lại lớn tiếng bất kính với mẹ cha. Đừng chỉ cầu xin phước lành cho riêng mình, mà quên đi công ơn cha mẹ đã hy sinh cả cuộc đời để ta có được ngày hôm nay. Có người nói họ phải xa cha mẹ để lập nghiệp, kiếm tiền để báo hiếu về sau. Nhưng họ đâu hay rằng mỗi ngày trôi qua là thêm một nếp nhăn hằn sâu trên trán mẹ,
thêm một sợi tóc bạc phơi trên đầu cha. Bạn muốn báo hiếu sau này, nhưng liệu sau này có còn cơ hội để gặp lại họ? Tôi từng chứng kiến một người con trai trở về nhà sau 10 năm tha hương. Anh bước vào căn nhà cũ, chỉ còn lại bức di ảnh của mẹ đặt trang trọng trên bàn thờ. Mẹ anh đã ra đi trong thầm lặng, không một lời từ biệt. Chỉ để lại cho anh một bức thư với những dòng chữ đã úa màu thời gian, run rẩy. Mẹ không cần tiền con gửi về đâu, mẹ chỉ cần con về thôi. Nhưng mẹ biết con còn bận với cuộc sống của con. Nếu một ngày con về, mẹ có lẽ không còn nữa. Đừng khóc con nhé. Mẹ vẫn luôn cầu nguyện cho con được bình an. Anh quỳ sụp trước bàn thờ, khóc nức nở như một đứa trẻ. Tất cả những gì anh có lúc này chỉ còn là sự ân hận muộn màng. Nhưng mẹ anh đã vĩnh viễn không còn để nghe được lời xin lỗi ấy. Và nếu bạn còn may mắn, cha mẹ vẫn còn bên bạn, hãy trở về. Đừng đợi đến khi bàn thờ lạnh lẽo khói hương mới nhận ra cha mẹ chính là ân tình lớn nhất mà đời bạn từng có. Đừng để những lời yêu thương bị giữ lại trong lòng và những cái ôm chỉ còn là niềm tiếc nuối. Hãy hành động ngay. Hãy cứ tìm Phật nếu điều đó mang lại bình an cho tâm hồn bạn. Hãy đến chùa, đến nhà thờ, đến đền đài nếu đó là nơi bạn thấy lòng mình nhẹ nhõm. Nhưng xin bạn đừng quên rằng bên cạnh những vị Phật trong kinh sách còn có một vị Phật khác thầm lặng và đặc biệt, đã yêu thương bạn bằng cả cuộc đời. Vị Phật ấy chính là cha mẹ bạn. Và nếu một ngày bạn cúi đầu trước bàn thờ cha mẹ, hãy biết rằng không phải họ đã rời xa, mà họ đã hóa thành ánh sáng dẫn lối trong tim bạn, vẫn luôn dõi theo từng bước chân của bạn trên hành trình cuộc đời này. Nợ mẹ cả tuổi xuân vì con, nợ mẹ những lo toan tháng ngày, nợ mẹ bao hy sinh để con trọn vẹn ước mơ. Mẹ là ánh sáng của đời con, là vầng trăng soi lối khi con lạc bước. Dẫu đi trọn cả một kiếp người, cũng chẳng bao giờ nói hết lời mẹ ru. Cảm ơn rất nhiều vì đã xem hết video. Hãy để lại suy nghĩ của bạn trong phần bình luận. Sen luôn mong được lắng nghe. Đăng ký kênh để đồng hành cùng Sen nha.